Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Thật là hữu duyên phước phước cho đạo tràng Bát Quan Trai được thành lập chúng con. Hôm nay được cung thỉnh thượng tọa giảng sư từ xứ Pháp Nhãn Tham Bộ Austin trở về đây, thượng tọa Thành Trừng Hạ Sĩ. Giờ đây chúng con thành kính cung thỉnh thượng tọa ban pháp từ. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính bạch thượng tọa Thích Phương Niệm, kính thưa quý sư cô cũng như quý Phật tử hiện diện nơi chánh điện chùa Tịnh Luật. Lời nói đầu tiên xin gửi chúc sức khỏe đến thượng tọa, quý sư cô cũng như quý Phật tử hiện diện nơi đạo tràng hôm nay được thân khỏe, tâm an trong Phật pháp. Quý vị khỏe không? Nói cho lớn cho quý vị khỏe không? Yên yêu khỏe, ai khỏe theo. Kính thưa đại chúng, hôm nay là ngày July 4. Chúng ta rất là hạnh phúc có mặt ở tại nơi đạo tràng chùa Tịnh Luật này. Thì hôm nay là cái buổi lễ của ngày lễ Hoa Kỳ rất là lớn, thì chúng ta không dành thời gian để đi chơi mà dành thời gian để đi chùa. Thì đó là một cái tâm niệm lành, mình gieo cái hạt giống lành là mình có cái đời sống lành. Cho nên thời gian này nếu mà cái người mà ở bên ngoài là ta dành thời gian này để ta đi chơi, đi du lịch, đi chỗ này kia, nhưng mà ở đây Phật tử dành thời gian để đi chùa. Thầy xin tán dương công đức quý Phật tử hôm nay. Nhân đây thầy cũng giới thiệu sơ, đây là sư chú Pháp Thanh. Pháp danh là Pháp Thanh. Pháp có nghĩa là lời dạy của Đức Phật. Pháp có nghĩa là một trong ba cái ngôi tăng bảo đó, Phật bảo, Pháp bảo và tăng bảo. Theo cái đặt theo tên chùa Pháp Nhãn thì sư chú là Pháp Thanh. Thanh có nghĩa là nó có nhiều nghĩa. Thanh có nghĩa là thanh tịnh, thanh có nghĩa là trong sạch, thanh có nghĩa là ánh sáng, thanh có nghĩa là trong lành. Thì ở đây sư chú được qua quá trình ăn chay được 2 năm rưỡi, làm một sư đó, là một sư Youth Master thì 5 năm rồi, dạy trong nhà thờ 5 năm dạy cho các trẻ em đó. Nhưng mà thấy trong nhà thờ làm sinh hoạt Phật pháp 5 năm mà thấy không làm ăn không khấm khá. Cuối cùng mỗi hướng vào một giáo mình thì học Phật pháp được 2 năm rưỡi thì chính thức trở thành người tu, gọi là tiếng Mỹ gọi là sư chú gọi là novice practitioner. Tiếng Phạn gọi là Saramana là sư chú, tiếng Mỹ gọi là novice practitioner, đó là người thật cảnh thật. Thì hôm nay để cho Phật pháp mình ở cái xứ này mình không những nghe tiếng Việt mà mình phải nghe tiếng Mỹ nữa, để
để cho không những chư thiên người Mỹ người ta hiểu được Phật pháp nhiều, và đồng thời những người mà quá cố có công với cái ngôi chùa Tịnh Lục mình, cũng như là những Phật tử hay là những người không phải Phật tử ở Hoa Kỳ, người ta nghe được pháp Phật bằng tiếng Mỹ. Good morning, dear Dharma sister brother. Today we are very happy to be here in our the Lục Buddhist temple. First of all, Brother Thanh and I to be here with you today. Today we would like to present the topic gratitude in Buddhist study or gratitude in Buddhism. Đề tài đến với đại chúng hôm nay là một cái đề tài là ơn nghĩa trong đạo Phật. Bởi vì cái lễ này là mình ơn cái đất nước Hoa Kỳ là July 4 đó, cho nên cái đề tài đến với đại chúng là gratitude in Buddhism. Right now I would like to invite my brother Pháp Thanh to share the step by step, one by one. Right now, brother Pháp Thanh here want to share the first gratitude. What is gratitude? And gratitude is what does this mean? Other time, the Westerner listener to listen the Buddha teaching in Dharma English, là những người Phật tử Hoa Kỳ cũng như không phải Phật tử Hoa Kỳ, họ nghe tiếng Mỹ bằng Anh văn Phật pháp. Thì hôm nay sư chú Pháp Thanh chia sẻ cho cái first gratitude. I would like to invite brother Pháp Thanh now, please. Con cảm ơn thầy nhiều. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. So, as Ty mentioned, today we will be discussing gratitude in Buddhism. Now, first I would like to share what gratitude means in Buddhism. The Buddha taught us that nothing is separate, that everything is connected. Gratitude is the energy that allows us to connect with everything. It allows us to see the impermanent nature of all things, and allows us to see how everything in our life comes together to make us who we are. So, the first gratitude that we share as Buddhists is gratitude towards our parents. You see, our parents are the reason we are here now. Because they came together, we now have life. We now have this great opportunity to incarnate in the here and the now. You see, the Buddha taught us that to be incarnated as a human being is a rare and auspicious event. We spend countless lifetimes as animals, as plants, as all sorts of other things. But because of our parents, we are here and now able to cultivate the Dharma. This is a great opportunity for all of us. You see, because of our parents, we are who we are. Everything that we are is from them. It is a gift from our parents. You see, there's a wonderful mindfulness meditation technique that the Zen master Thich Nhat Hanh shares. It goes as follows. Breathing in, I know I am breathing in. Breathing out, I know I am breathing out. In and out. Breathing in, I breathe with the lungs of my mother. Breathing out, I breathe with gratitude towards my mother. In and out.
Breathing in, I smile with the smile of my Father. Breathing out, I smile with gratitude towards my Father. In and out. You see, this simple mindfulness practice allows us to come in contact with the nature of gratitude and with the nature of our own being. Everything we have, our eyes, our ears, our nose, our very heart, is a gift from our parents. Everything we have is a gift from them. And we should have great gratitude for that fact. And one of the ways we can have gratitude is to honor our parents, to have filial feelings towards our parents. You see, our parents only want the best for us. They want us to have a better life, a happier life, a life of more ease and joy. Because of that, they sacrifice day in and day out for us to be happy, peaceful, and well-nurtured. We should have great respect and honor for that sacrifice. So, they impart wisdom to us. We see how we can use that wisdom in our everyday life. This is how we honor our parents. We take the wonderful lessons, the wonderful wisdom that they gave us as we grew up, and we implement that, and we grow it and refine it. Now, when I talk about parents, I also have to talk about children. The ones who carry forward our legacy. We should be grateful for our children, for the next generation. You see, our children are the vessels of which we pour out our love, our compassion, our caring, and our wisdom. We impart onto our children everything that we are. Our very blood, sweat, and tears we give for our children so that they can be happy, better, wonderful people. This is how we show gratitude. We have patience with our children, and we wish only the best. That we spend the proper time with our children. You see, in modern society, it is very easy to spend way too much time working, spending time trying to earn money, and not have enough time to spend with our children. But you see, money is not as important as time. We must dedicate the proper amount of time to have family education, that when we come home, regardless of how tired we are, trust me, I understand. I worked for a very long time. It is hard sometimes. But you see, we show gratitude to our children when we put that aside and we spend at least an hour or 2 hours every day to sit down with them, to let them know how important they are to us, to impart good, wholesome, ethical knowledge onto our children. You see, there's no tests in the home. There's no quizzes in the home. There's only the knowledge and wisdom that we impart day after day. And this is why it's so much important that we become and we act and we are as moral and ethical and upright as possible, so that we are the great examples for our children, so that when they grow up, they have a firm foundation in how to act and how to live. This is the key to building our Sangha of tomorrow. When we build stronger and stronger children, the Sangha also becomes stronger and stronger. This is how we show gratitude towards our children, by imparting everything good about ourselves onto them, by being their number one advocate, spending quality time with them, showing them that they are of utmost value,
utmost importance in our life. Cảm ơn sư Vũ Pháp Thanh. Quý vị nghe gratitude có nghĩa là gì? Thì ơn có nghĩa là gì? Gratitude có nghĩa là gì? Là sự tương tức với nhau. Tất cả nó có sự mối liên hệ mật thiết với nhau, nó không có tách rời nhau. Mà ở đây cái gratitude đầu tiên tức có nghĩa là ơn cha mẹ, bởi vì cha mẹ là sinh cho mình cái thân lý này. Nhờ cha, nhờ tinh cha, trứng mẹ, nhờ cái thức ăn uống và không khí, ánh sáng mặt trời, mặt trăng vân vân, thì chúng ta có cái thân vật lý này. Khi có cái thân vật lý này đó thì cha mẹ cho chúng ta cái thân này, cho nên chúng ta trân quý. Khi chúng ta có cái thân này là chúng ta rất là quý. Có người dùng cái thân này để đi làm những cái việc phi pháp, nhưng mà người Phật tử chúng ta dùng cái thân này, ngoài cái việc giúp gia đình ra, chúng ta còn cái thời gian để đi chùa. Ví dụ như chùa Tịnh Luật là 2 tuần một lần, và chúng ta dành thời gian thích hợp thì chúng ta về chùa để tu tập. Cho nên cũng vậy, cái thân vật lý này nếu mà chúng ta sử dụng cái thân này mà đi làm những cái việc bên ngoài không có đúng cái điều lành, thì ở đây chúng ta dùng cái thân vật lý này, chúng ta tới để dự lễ, để khóa tu như hôm nay, thì đó là việc làm rất ý nghĩa. Thì do đó cha mẹ cho chúng ta cái thân là nhờ chúng ta biết ơn cha mẹ đã cho chúng ta cái sự sinh này là từ cha mẹ, cái sự giáo dục là từ cha mẹ. Mà bên cạnh cái giáo dục và sinh thành dưỡng dục cho chúng ta đó là cho chúng ta biết ơn cha và mẹ. Nhờ cha và mẹ chúng ta mới có cái thân này. Do đó trong đạo Phật luôn luôn lúc nào cũng đề cao cha và mẹ là số một trong cái đời sống của chúng ta. Nó khác hơn những tôn giáo khác. Ông coi cha mẹ mặc dầu theo cái tôn giáo của họ, theo cái giáo dục của họ, nhưng mà cha mẹ thỉnh thoảng là number 10, number 20, number 100. The religious fathers is number 1. And sometimes they consider the parent number 10 and number 20 or number 50. But in the Buddhism, mommy or daddy is the Buddha at home. Thì cha mẹ là những hai vị Phật sống trong gia đình. Do đó đối với Tam Bảo, đối với cái ơn đầu tiên trong đạo Phật mình luôn luôn lúc nào cũng đề cao cha mẹ là số 1. Quý vị thấy không? Do đó có cái tôn giáo nào như đạo Phật không? Chỉ có đạo Phật mới đề cao cha mẹ là số 1. Những cha mẹ nào thứ nhất là còn ở trong gia đình mà chưa biết quy Tam Bảo thì hướng dẫn cha mẹ nương tựa Tam Bảo. Cha mẹ chưa biết làm điều lành, hướng điều thiện thì hướng dẫn cha mẹ làm điều lành, hướng điều thiện. Và cha mẹ chưa có nương tựa Tam Bảo thì hướng dẫn cha mẹ nương tựa Tam Bảo và quy 5 điều đạo đức, nương tựa Phật Pháp Tăng Tam Bảo. Do đó đối với đạo Phật luôn luôn lúc nào cũng trân quý cha mẹ là số 1 trong gia đình. Sanh ra đời không gặp Phật mà gặp khéo thờ cha mẹ, biết ơn cha mẹ, hướng dẫn cha mẹ làm điều lành, lánh điều ác. Cho nên là hai vị Phật sống trong nhà. Quý vị thấy hay chưa? Trong đạo Phật đề cập ha. Do đó ngoài cái ơn cha mẹ ra, như sư chú Thanh có nói đó, ngoài cái ơn cha mẹ mình cũng có ơn con cái nữa. Ơn gratitude children of parents, tức là ơn của con cái, mà bởi vì con cái là người tiếp nối trong gia đình. Mà trong cái ơn cha mẹ nó có liên quan với ơn giáo dục gia đình, gọi là family education. Giáo dục gia đình có nghĩa là gì? Trong đó có giáo dục cha mẹ và con cái. Khi mà ở đây trong đạo Phật mình nhấn mạnh tới cái giáo dục thai nhi, fetus education. Do đó khi mà con cái mà người con trai lành, người con gái lành lớn lên trưởng thành trong đời và lập gia đình, mà biết mình chuẩn bị có một đóa hoa, có một nụ hoa, có một mầm sống, thì lúc đó là mình phải giáo dục thai nhi. Mà khi giáo dục thai nhi đó là mỗi ngày mỗi buổi sáng là người cha người mẹ đó là mình là người Phật tử, mình mỗi buổi sáng quý vị biết là người ông người bà hoặc là người con gái lành, người con trai lành, là mỗi buổi sáng quý vị phải nhìn cái hình ảnh Phật, quý vị mỉm cười, quý vị nhìn hình ảnh Bồ Tát, quý vị mỉm cười. Cho nên nhờ
trí của người mẹ trực tiếp vào cái tâm trí thai nhi. Quý vị thấy không? Cho nên á, nhờ như vậy đó sanh đứa con hiền và thiện. Nếu mà quý vị thích đứa con mà đẹp trai nè, hảo tướng nè, giống như Đức Phật Thích Ca nè, từ bi nè, giống như Đức Phật này Quan Thế Âm nè, có cái hành cứu độ chúng sinh này giống như Bồ Tát Địa Tạng nè, là mỗi buổi sáng khi mà giáo dục thai nhi đó là chúng ta phải nhìn hình ảnh Đức Phật và Bồ Tát. Quý vị làm được không? Quý vị không ạ? Do đó đó, ngoài cái nhìn hình ảnh Đức Phật và Bồ Tát ra, quý vị nhìn cái hình ảnh bông hoa. Bởi vì bông hoa là tượng trưng cho sự đẹp. Bông hoa là nhắc nhở rằng thứ nhất là nó là tượng trưng cho cái đẹp. Cái đẹp của nó là nhắc cho mình đó, mình buổi sáng mình nhìn hình ảnh, mình chơi với thiên nhiên, mình thấy như vậy đó. Cho nên cái tâm thức của người mẹ luôn luôn lúc nào mà rót vào tâm thức của đứa trẻ rất là trực tiếp. Đó, người mẹ thấm vào tâm thức đó của thai nhi ít nhất là 80,5%, còn người cha khoảng chừng 15% thôi. Do đó người mẹ rất là quan trọng. Nãy sư chú có nói đó, theo lời dạy của các vị thầy, trong đó có thiền sư Thích Nhất Hạnh, mỗi khi mà người mẹ ăn thì người con ăn, mỗi khi người mẹ thở là người con thở, mỗi khi người mẹ đi là người con đi. Mà người mẹ mà mỗi khi mà uống cái gì mà nóng đó là người con khó chịu, nhất là trong quá trình mang thai mà uống bia nè, uống rượu nè, hoặc là súc thuốc nè, là đứa con nó ngợp lắm. Vì sao? Tự nhiên nó ảnh hưởng mà. Và hai nữa, nhất là trong trường hợp này mà làm người mẹ mà trong quá trình mang thai đó mà chơi game, sanh ra không biết sau đứa con nó cũng bắt chước chơi game rồi. Cho nên quý vị thấy mấy đứa trẻ này là 10 đứa hết, ít nhất là 6 đứa đeo gương. Do đó sao? Bởi vì nó nói ở đó, con ở trong con mẹ đó, con có biết là mẹ chơi game nhiều, cho nên bây giờ mẹ sanh con ra con phải follow mẹ. Bởi vì mẹ chơi game nhiều cho nên bây giờ mẹ cho con cái iPad, iPhone và cái internet đó. Con chơi game mà game phải game giáo dục, nói gì game khoa học, nói gì đây game bạo động. Cho nên bây giờ ba mẹ đi làm tưởng đâu con ở nhà ngon lành á, giao cái iPad, iPhone, cho nên cuối cùng đứa con 10 đứa hết đó là 6 đứa đeo cái gương cận. Đó là cái cách giáo dục không? Giữa người cha mẹ đối với con cái. Khi mà con cái nó còn trẻ, quý vị phải cố gắng ngoài cái giáo dục thai nhi ra, cho nên quý vị phải cẩn thận về giáo dục con cái là lúc nó còn trẻ, còn nhỏ. Cho nên quý vị trong trường hợp này, sư chú có nói là mình phải dành thời gian thích hợp, mỗi buổi sáng, buổi trưa hoặc là buổi tối phải dành thời gian thích hợp để lo con cái của mình. Chứ còn quý vị cứ lo đi kiếm tiền thì ai không cần, mà cuối cùng con cái cỡ chừng 12 tuổi trở lên thì hỏng hết. Nó lúc đó cũng giống như một cái ví dụ rất là hay. Cây trúc á, cây tre đó nó còn nhỏ, cái măng đó mình uống nó thì dễ dàng, quý vị thấy không? Mà khi mà cái tre, cái trúc mà nó lớn rồi đó, quý vị uống, thấy uống nó được không? Khó lắm. Cũng vậy, đứa con mà khi nó còn nhỏ đó mà quý vị không tập nó hướng dẫn về chùa, quý vị đừng có nghĩ rằng tới chùa không có quý thầy, quý sư cô hướng dẫn. Hôm nay quý vị có hiện diện của sư chú Pháp Thanh, đừng có lo rằng là không có tiếng Mỹ để cho các em nó nghe. Do đó hôm nay ở cộng đồng người Việt mình có sư chú Pháp Thanh, cho nên mỗi lần dạy hướng dẫn Phật pháp đem cái Phật pháp bằng tiếng Mỹ cho các em nó nghe. Cho nên nhân cái dịp này đó, có tu này quý vị rinh con cái của mình đi về chùa. Ngoài cái việc giáo dục cho cha mẹ người lớn ra, mình phải rinh đứa con của mình tới chùa để nghe Phật pháp nữa. Bởi vì mình hướng dẫn cho mình chưa có đủ, mà phải làm sao cái giáo dục Phật giáo, nhất là giáo dục gia đình, nhất là giáo dục cha mẹ, mình làm sao phải rinh mấy đứa con mình đó, truyền cảm hứng cho mấy đứa con mình nữa, thì lúc đó cái chùa mình nó mới có cái không khí, cái sinh khí nó mới phát triển. Còn đằng này ông già bà cả cuối cùng thời gian dài 3 năm cái lúc đó không có cái người tiếp nối nữa đó, thì lúc đó không có ai hiểu được Phật. Do đó hôm nay the first practical to parent in the practical parent to the parent with family education and physical education and children education. Cho nên trong đó nó có gồm giáo dục gia đình, giáo dục thai nhi và giáo dục trẻ em. Quý vị mà dành thời gian thích hợp để giáo dục cho trẻ em, nhờ như vậy đó trẻ em nó trưởng thành trong Phật pháp, nó tiếp nối cái con đường của cha mẹ.
thì lúc đó quý vị muốn trả ơn tam bảo, trong đó trả ơn đàn na tín thí và đặc biệt là ơn cha mẹ mình. Những cha mẹ nào còn hiếu tiền thì mình làm sao hướng dẫn cha mẹ mình hướng về đường lành. Chưa quy tam bảo thì hướng dẫn cha mẹ mình nương tựa Phật, nương tựa Pháp và nương tựa Tăng. Và cha mẹ mình chưa có ăn chay thì hướng dẫn cha mẹ mình ăn chay. Làm được như vậy đó thì mình mới gọi là đền ơn trả hiếu trong đạo Phật. Ngoài cái việc mà cha mẹ mình ra, mình là có trách nhiệm hướng dẫn con cái mình nữa. Quý vị làm được không? Đó là cái ơn thứ nhất, the first gratitude. How about the second gratitude? Now please, brother Pháp Thanh, please say the second gratitude. Con cảm ơn Thầy. Sadhu. Very good. Sadhu là làm hay đấy. So the second gratitude that we have today in Buddhism is a very important one. This is the gratitude to the triple gem, Sri Ratana in Pali, the three jewels of Buddhism, the Buddha, the Dharma, and the Sangha. So first, let's talk about the Buddha. How do we show gratitude towards the Buddha? First, we acknowledge what the Buddha represents to us, who he was. So we have the historical Buddha, Shakyamuni Buddha, Gautama Buddha. You see the word Buddha comes from the word Bod, to awaken. It also has its root in a flower. You see, Bod also is the same root when we say bud, to blossom. When we say Buddha, it's fully blossomed, fully awakened. Now, the Buddha was a human being just like us. He was not a god. He was not a divine being. He was a person just like us, who had to live in the world just like us. But through his great compassion, he was incarnated for us. He was a bodhisattva. He came into this world and he saw his own suffering and the suffering of all sentient beings. And he resolved in his life to attain awakening, to put an end, to alleviate the suffering of all beings. This is the exact reason all of us are here now. When I mentioned when we have gratitude to our parents, how they gave us this wonderful opportunity to live as human beings so that we can hear the Dharma, so that we can practice the Dharma. Why do we do that? It is so that we can become awakened. We can become enlightened, just like the Buddha. You see, the historical Buddha has passed away. In his very Nibbana, he told his disciples, practice the Buddha Dharma more and more. Cultivate wholeheartedly in this lifetime. This lifetime. You see, the historical Buddha is gone, but he has left us something equally important. That is his teaching. And his teaching reveals to us that inside we have the Buddha nature. Inside every one of us is a Buddha. You see, when we take refuge, we say, turning back and taking refuge in the Buddha in myself. I aspire to help all living beings soon recognize and develop their own enlightened nature. Within that phrase lies a great truth about the Buddha. You see, we are all bodhisattvas. We are all beings slowly awakening. So we have this opportunity now to recognize the Buddha nature in ourselves
and to reveal it to others. You see, the Buddha teaches us to live a life of loving kindness and compassion. In Pali, this is metta, loving kindness, and karuna, compassion. These are the energies that reveal in us the Buddha. You see, we are all like rough stones. See the statues up here? There were once giant blocks of rough stone. And through dedicated cultivation, by practice and skill, piece by piece was revealed the Buddha and the Bodhisattva within. So, how then, once we recognize who the Buddha is in history and what the Buddha is now, here and now, in this lifetime, how do we show gratitude? Of course, we can bow to the Buddha. We can offer incense, chanting. We can give offerings to the Buddha. This is all extremely important, and it instills within us discipline and humility, and it slowly reveals the nature within. But most importantly, what we do is we cultivate and practice what the Buddha taught. This is the best way to show gratitude to the first gem. The gem of the Buddha is by listening to his words, studying his life, seeing how we can implement these things in the here and now. Awakening is not for the next life. It is for this life. The Buddha taught us that in the here and the now, we can have the great realm where there is no suffering. Nirvana is available here and now. This is the truth of the Buddha, that when we tap into that, when we recognize that nature, when we follow in his footsteps, when we speak his words, heaven reveals itself here and now. The Pure Land reveals itself here and now. Yeah? So this is how we show gratitude to the Buddha. We live as Buddhas, because this is who we are. We recognize who we are here and now. And we do this with the second gem, the Dharma, the wonderful, bright teachings of the Buddha. What reveals to us the true way, the way of finding peace and joy, what brings us back to our true home. So you say, well, what is the true home? The true home is the present moment. When we are mindful, this is what the Buddha taught us in his teachings, that when we are mindful, when we are aware of the joys, of the wonderful reality that is ever around us, we can experience life as it truly is. You see, the Buddha in his Dharma is here to teach us the way things really are, the truth, to eliminate delusion. You see, delusion separates us from the true reality. It is like a blindfold over our eyes. It is like plugs in our ears. It is like a wall in front of us that keeps us from experiencing the joy of nirvana in the present moment. The Dharma is the teaching. It's the tool that removes the blindfold, takes the earplugs out, breaks down the wall, and allows us to cultivate a life worth living. So if we have any hardships in our life now, anything that causes us pain and suffering, the Dharma is the medicine. You see, the Buddha, the Buddha was the #1 doctor. He used medical
terminology quite often because he saw that all of us were sick. We all needed a healer. We all needed medicine. So he gave us his body, the Dharma Kaya. That is the body of the Dharma. See? Yes? So when we say, where is the Buddha? I don't see him. All I see is statues. He is here and now in his teachings. He told his disciples, my body will fade away. All things are impermanent. But what persists forever is the Dharma body, the body of teaching. So the way that we show gratitude towards the Dharma is very simple. We study. We practice. We read our sutras. We read the history of the Buddha. We practice wholeheartedly. It doesn't matter if we think we're good at it, or if we're reaching any attainments. That doesn't matter. What matters is that you do it here and now. You plant the seeds here and now. You see, anything that you plant in your mind consciousness will grow and will blossom. So, if you take the time to meditate, to study, to act out of loving kindness, to seek the Dharma in your life, wonderful things will happen. Suffering will decrease, happiness will increase, and you will see what the Buddha has taught. You will reveal his promise for us in this lifetime. So this is how we show gratitude to the second gem, by practicing, being good, wholesome practitioners. Don't give up. Don't be hard on yourself. What matters is that you try. Yeah? As lay people, I understand. Living a life, working, having a family, living in society, it's difficult. The Buddha knows this. He knows that not everybody can be a monk or a nun, but we can all take a few moments every day to reflect on the wonderful teachings of the Buddha. Now, the third gem is the Sangha. It is all of us here. When we sit here together, we are the body of the teaching. We represent the Buddha collectively in the world. You see, when we show gratitude to the Sangha, we support each other. We see that we are all walking the same path. The whole world is a giant Sangha. All of us are looking for the same thing, to end our suffering, to live a life of peace, joy, and happiness. You see, when we take refuge in the Sangha, we take refuge in a beautiful community, walking together in harmony, cultivating together to be freed from afflictions. It is that unity that binds us. It is that common heart that allows us to take every step with confidence. To give a personal example, before I became a novice practitioner, before I became a layperson, I studied Buddhism for years. I learned about the Buddha. I learned about the Dharma. But I didn't make much progress. I had head knowledge, but I didn't know how to implement it step by step. You see, I was like building a house on a soft foundation. I would build up, but then fall. What I lacked was a Sangha, a supporting body to help me along the way. So I looked and I sought, and I found all of you. I found a wonderful teacher, a wonderful temple, and a wonderful Sangha.
I am here now speaking to you, sharing the Dharma because of the loving support that people have given me. This is the value of the third gem, of the Sangha, that we are here for each other. Anytime when we look with the eyes of compassion, remember, Avilo Kiteshka, Guan Yin, Guan Nam, looks and hears with compassion. When we do this, when we act as bodhisattvas, when we act as a Sangha, we see the needs in each other and we support each other. The way we show gratitude is by being there for each other, giving words of encouragement, giving a helping hand when we see a need, being there for each other. Because when we are alone, this path is lonely. It is difficult. The Buddha did not want it to be that way. He saw the need for support. See this camera here? It's recording. It's on a tripod. A tripod is very stable. It has 3 legs. We can think of it the tripod of the triple gem. If I was to take one of those legs away, it would fall down, and that very nice phone would probably break. We are the same way. If you take away Buddhism, or take away Buddha from Buddhism, it's not Buddhism. If you take away his teachings, it is not Buddhism. If you take away the Sangha, you do not have Buddhism. They support each other. And in the same way, we live this truth in our daily life here and now. We support each other. This is how we show great gratitude to the Triple Gem. Come on. Là hoa sen, quý vị thân. Cho nên đó, khi mà nói tới Đức Phật á, nói là Buddha đó, tức là cái đóa hoa sen nở tròn và đẹp, là chỉ cho người giác ngộ. Mà khi cái người giác ngộ, Bụt có nghĩa là gì, là Phật có nghĩa là gì, là người tỉnh thức. Mà tỉnh thức ở đây á, Đức Phật á, là người đã thành. Còn chúng ta, Đức Phật dạy là mỗi chúng ta là một Đức Phật. All human beings have Buddha nature. Chúng ta đều có Phật tánh. Mà Phật tánh chúng ta đó, hôm nay mà chúng ta hiện diện đó, và mỗi ngày chúng ta tu tập đó, thì Phật tánh trong ta sáng dần và nở rộ. Và mỗi ngày chúng ta làm điều ác, nghĩ điều ác và nói điều ác á, thì Phật tánh chúng ta sẽ bị lu mờ. Do đó khi mà khóa tu về thì mỗi chúng ta dành thời gian kết hợp về chùa để tu tập thì Phật tánh trong ta sáng lên. Thì Đức Phật á, là người bằng xương bằng thịt. Đức Phật là người lịch sử, có sự thật, có cha, có mẹ, và sinh ở Lumini, ở môi trường có sự thật ở bên nước Long Quanh ngày đây. Cho nên Đức Phật là con người bằng xương bằng thịt, là Đức Phật đã con người bằng xương bằng thịt thì đi tu từ giả cái đời sống Royal Family, là cái đời sống hoàng gia, gia đình hoàng gia. Bây giờ đi tu cuối cùng thành Phật được thì Đức Phật làm được. Tại sao chúng ta không làm được? Do đó Đức Phật là con người bằng xương bằng thịt, mình cũng là con người bằng xương bằng thịt. Mỗi khi mà khóa tu tổ chức như vậy đó, chúng ta về chùa thì chúng ta cùng nhau tu tập thì Phật tánh trong ta sáng ròn lên. Bởi vì Phật tánh chúng ta lu mờ là chúng ta quên đi cái Phật tánh của chúng ta, là chúng ta thay vì thời gian chúng ta đi tới dự khóa tu, mà thời gian này chúng ta đi bên ngoài, đi rong chơi, hoặc là không có dành thời gian thích hợp để tu tập, cho nên Phật tánh của chúng ta lu mờ. Và khi mà nói Đức Phật á, là quý vị phải nhớ Đức Phật là một vị vua hòa bình, the King of Peace, là một vị vua hòa bình. Hay là mình nói cái từ bây giờ là mình nói là một vị tổng thống hòa bình, hay là một vị thủ tướng hòa bình. Cái danh từ nào mà cao nhất để dành cho Đức Phật là một vị vua hòa bình. Đức Phật không bao giờ là dạy bạo động và hận thù. Đức Phật luôn luôn lúc nào cũng dạy từ và bi, hỷ và xả. Cho nên Đức Phật do đó cái mệnh danh là Đức Phật là một vị vua hòa bình, và người cũng là một vị đạo sư, một vị thầy thuốc, gọi là medicine master, là một thầy thuốc, là Phật là Phật dược sư đó. Đức Phật cũng là một Đức Phật dược sư. Do đó Đức Phật là người cho thuốc. Bây giờ mà lời nói của Đức Phật tức là chánh pháp, là Dharma, là cái
bảo thứ hai là Dharma, tức là pháp bảo. Mà pháp bảo là những toa thuốc lành trị bệnh. Quý vị thấy nè, pháp là lời dạy chân chánh, pháp là chân lý, pháp là cái lời dạy không bao giờ chứa chấp bạo động hận thù trong đó. Do đó pháp bảo là lời dạy Đức Phật, là những cái toa thuốc lành, những cái toa thuốc trị bệnh tâm linh cho mình. Mà mình á là những người đệ tử của Đức Phật, tức là tăng đoàn, mà chữ Sangha ở đây á là gồm 4 người trở lên, trong đó là có thể là người xuất gia nam, người xuất gia nữ, hay là tại gia nam và tại gia nữ, gọi là Sangha. Mà khi mà nói Sangha là thêm chữ bảo, Sangha Ratana, tức là tăng bảo. Buddha Ratana là Phật bảo, Dhamma Ratana là pháp bảo. Mà tăng bảo là gì? Là người uống thuốc của Đức Phật, người dùng cái toa thuốc của Đức Phật uống. Ví dụ những ai bệnh tham, những ai bệnh sân, những ai bệnh si mê, thì mình dùng cái lời dạy Đức Phật để mình trị cái bệnh tham sân si của mình. Những ai mà tham nhiều thì lúc đó sân nhiều, nóng giận nhiều, thì pháp là lời dạy Đức Phật là những cái toa thuốc rất là hữu hiệu. Cho nên mình đến về chùa, mình nghe được quý thầy, quý sư cô giảng dạy, thì những cái lời dạy đó là những cái toa thuốc. Mình dùng những cái toa thuốc đó mình uống để mình trị bệnh tham, bệnh sân và bệnh si. Do đó Sangha là gì? Là những người đệ tử của Đức Phật, những người học trò của Đức Phật. Mà học trò Đức Phật thì phải giống Phật. Người ta nói là con nhà Tông, mới có đúng phần người ta nói là nếu vậy giống như chim với chuột. Mình phải nói là con nhà Tông, không giống Phật là giống Thầy giống Tổ. Tức là con nhà Phật không giống Thầy cũng giống Tổ, chứ mình nói con nhà Tông không giống cái kia, cái là ta nói chim với chuột. Do đó mình là con Phật là nói là con nhà Phật, không giống Thầy cũng giống Tổ. Cho nên giống ở đây có nghĩa là gì? Là Đức Phật là người ra cái toa thuốc, pháp là cái đơn thuốc để trị liệu cái bệnh tật của mình, và tăng là mỗi chúng ta dùng cái toa thuốc chúng ta uống, chúng ta trị bệnh tham sân si của chúng ta. Mà nhờ những cái toa thuốc đó, pháp là con đường sáng, con đường chân chánh, là the noble way, cụ thể là the noble way phục, tức là con đường bát chánh, gồm có cái thấy chân chánh, cái tư duy chân chánh, cái lời nói chân chánh, ý nghĩ chân chánh, việc làm chân chánh, hành động chân chánh, nghề nghiệp chân chánh, và tập trung thiền định chân chánh, vân vân. Thì nhờ những cái chánh đó thì chúng ta cùng nhau đi trên đường vui, tu tập giải thoát để làm an lạc cuộc đời. Do đó là người con Phật chúng ta, khi mà chúng ta đã nương tựa Tam Bảo, phải biết ơn Tam Bảo, Phật Bảo, Pháp Bảo và Tăng Bảo. Đức Phật là một vị vua hòa bình, Pháp là lời dạy hòa bình, Tăng là sứ giả hòa bình. Quý vị thấy không? Cho nên khi mà nói tới đệ tử Đức Phật là tất cả những tôn giáo trên thế gian này đều quy ngưỡng hết. Bởi vì đạo Phật xưa và nay không bao giờ có chiến tranh tôn giáo. Tất cả tôn giáo trên thế gian này, kể cả tôn giáo ở địa phương Việt Nam, đều có chiến tranh tôn giáo. Riêng đạo Phật từ Đức Phật ra đời, từ khi Đức Phật trong cung mẹ cho tới khi Đức Phật nhập Niết Bàn cho tới ngày nay, đạo Phật xưa và nay không bao giờ có chiến tranh tôn giáo. Quý vị phải hiểu được như vậy đó, thì quý vị mới thấy giá trị Đức Phật là người vua hòa bình. Giáo pháp Đức Phật là giáo chánh pháp của hòa bình, chân lý của hòa bình. Tăng đoàn và đệ tử của Đức Phật là những sứ giả hòa bình. Do đó chúng ta thực tập được như vậy đó, chúng ta mới nương tựa Phật Bảo, nương tựa Pháp Bảo và nương tựa Tăng Bảo. Lúc đó sư chủ Pháp Thanh có ví dụ Tam Bảo cũng giống như cái chân quay phim, cái máy cái tripod đó, tức là cái chân có cái máy quay phim nó có 3 cạnh, mà hơi nó rớt trên một cạnh nó sẽ ngã liền. Do đó Tăng Bảo cũng vậy, Phật Bảo có, Pháp Bảo có, mà không có người thực tập, không có người tu học, không có người hộ trì Tam Bảo, thì lúc bây giờ đạo Phật không tồn tại thế gian này. Do đó ở nói Tăng Bảo là trong đó có người xuất gia và tại gia. Mà khi là người xuất gia là có công học Pháp, hiểu Pháp, hành Pháp và hoàn dương chánh Pháp. Người tại gia có công học đạo, hiểu đạo, hộ đạo và hộ trì Tam Bảo.
Do đó chúng ta nhớ ơn Tam Bảo là chúng ta nhớ ơn như vậy. Nhờ ánh sáng của Phật, nhờ ánh sáng của chân lý, nhờ ánh sáng của tăng đoàn, có người tại gia tu tập, có người xuất gia tu tập. Quý vị đừng có nghĩ rằng tăng là chỉ cho người xuất gia đâu. Tăng trong đó có người tại gia. Nếu mà người xuất gia mà tu tập không đủ, mà hãy nói tới đạo Phật thì có Tăng Bảo là gồm có người xuất gia và tại gia. Cũng giống như con chim mà nó có hai cái gì? Hai cái cánh. Nếu mà có một cái cánh nó đi là dưới đất là những cái con bi á, nó mòn liền. Do đó nó có đầy đủ hai cánh, nó bay lên không gian, nó thưởng thức những cái không gian tươi mát. Do đó người xuất gia cũng vậy, khi mà trở thành người xuất gia thì người tại gia đó là các công học đạo, hiểu đạo và hoàn đạo, hộ trì đạo pháp là quý vị dành thời gian đi làm ở bên ngoài, có đồng ra đồng vô, có hoa quả ủng hộ Tam Bảo, cho nên quý ôn với ngài vậy. Khi mà con cháu được mua thì ngài mua. Thấy không? Đó, quý vị khi mà làm cái việc gì mà có ý nghĩa đó thì tất cả khi nói là Sangha là gồm có tại gia. Bởi vì người xuất gia mà hoàn tất trên cái lộ trình hoàn dương chánh pháp, dành thời gian để hoàn dương chánh pháp, tu học Phật pháp. Khi Phật tử về, người xuất gia có thời gian rảnh rỗi hơn do cho cái việc nghiên cứu, cho cái việc thực hành lời dạy Đức Phật. Phật tử bên ngoài bận bịu làm ăn, đời sống gia đình, vợ con đủ thứ chuyện hết. Khi tới ngày khóa tu như hôm nay, quý vị về thì người xuất gia như quý thầy, quý sư cô đây đem cái lời dạy Đức Phật để hoàn dương chánh pháp, Phật tử hiểu và rõ được đạo pháp. Do đó cái sự ủng hộ giữa cái người tại gia và xuất gia ủng hộ với nhau thì đạo Phật mới tồn tại thế gian này. Quý vị không? Do đó khi mà quý vị nói tới Tăng Bảo là quý vị phải hãnh diện là trong đó có người xuất gia và tại gia. Và ở đây quý vị nên nhớ rằng Đức Phật độ cho người tại gia trước tiên. Tuần lễ thứ 6 khi mà Đức Phật ở trong cái Bồ Đề Đậu Tràng 7 tuần lễ đó thì Đức Phật độ cho người cư sĩ tại gia là tên là Balika và Tabusa, like disciple of the Buddha got another one in the 7 week, but the 6 week Aratama had two businessmen, Balika and Tabusa, who became the lay disciple of the Buddha. First, not monastic Sangha. Tức là lúc ấy là người tại gia Đức Phật đầu tiên là hai vương gia, đó là Balika và Tabusa. Quý vị cho là ở đây chứ không phải là độ cho người xuất gia đó nha. Cho nên quý vị mà học Phật pháp mà học lịch sử Đức Phật đó, quý vị mừng lắm. Nam mô Phật, sao mà Đức Phật dễ thương quá, độ tụi con trước chứ không phải độ cái thầy quý sư cô trước đâu. Cho nên tuần lễ thứ 6 đó Đức Phật độ cho hai người vương gia là cư sĩ đầu tiên là Balika và Tabusa. Đó là tuần lễ thứ 6, cho nên Đức Phật độ cái người xuất gia đầu tiên là người cư sĩ tại gia đầu tiên. Cư sĩ là đi hoàn dương chánh pháp và hộ trì Tam Bảo, có đọc ra vô để hộ trì. Và quý vị ví dụ chùa gì có, Tam Bảo có, tất cả cái gì có, mà không có cái sự hộ trì Tam Bảo của người cư sĩ tại gia, chùa đâu có lớn như vậy. Cho nên nhân ở đây có cái chùa, thầy cũng tỏ cái lòng tri ân ở nơi đây là từ ở Việt Nam thầy học ở Ấn Độ, sau đó về Việt Nam bay qua Bắc Châu thì quý ôn với ngài đó là bây giờ cuối giờ kết hợp qua Hoa Kỳ để học dương chánh pháp. Thì cái chùa đầu tiên là chùa Trừng. Trong đây xin cầu bạch là thầy cũng tri ân chư vị tiền bối, người có công đã lập ra cái sự đóng góp của Đại Nam Tiến Thí. Ngôi chùa Tịnh Luật này là người bảo lãnh thầy qua Hoa Kỳ đầu tiên của chùa này, cho nên thầy tri ân đó là this is the first temple. When I studied India and Vietnam and Australia, I'm Dharma helper who volunteer to support my paperwork. Other time from Vietnam, from India. Other time when I finished studying in India, and then first time this temple, this support me the first time. That's why today, here, right now, and right here, I would like to express deep gratitude to this temple.
Do đó quý vị thân, thì cái ngôi chùa này á, là người đã hỗ trợ thầy, là người đầu tiên ở cái này. Thầy luôn luôn lúc nào cũng tri ân và nhớ ơn, bởi vì nói tới tri ân mình phải nói cái sự trước và sau, cho nên tri ân ở nơi đây. Do đó quý vị biết đó, là Phật bảo, Pháp bảo và Tăng bảo, cái sự hộ trì Phật Pháp luôn luôn lúc nào cũng song hành, song đôi, song ba, song tư với nhau. Chứ còn mà nếu mà chỉ có người xuất gia không thì không được, mà phải có người tại gia. Nếu mà không có quý vị tu tập ở đây thì quý thầy, quý sư cô nhiều khi nói sám hối, nhiều khi hơi giải đãi. Do đó có cái sự tu tập của người Phật tử nữa, quý thầy tự nhiên tinh tấn lên, nỗ lực lên, soạn bài, nghiên cứu, đem lời dạy và ứng dụng Phật Pháp trong đời sống hàng ngày để đem lại lợi ích cho thế gian này. Còn nếu mà quý vị thấy chỉ có một khía cạnh tu tập thôi, chỉ có Phật bảo không, chỉ có Pháp bảo không, mà không có Tăng bảo thì không có phần nhiều chánh Pháp được. Và chỉ có quý thầy, quý sư cô tu không, mà không có Phật tử ủng hộ trì Tăng bảo, thì chúng ta không có những cái đạo tràng lớn như vậy, và không có cái hạt giống Phật Pháp trong hiện tại và trong tương lai vững bền. Do đó nói tới ơn Tăng bảo là chúng ta ngoài cái ơn cha mẹ là ơn đầu tiên, bây giờ tới cái ơn thứ hai là ơn triple chồng, tức là ơn Phật bảo, Pháp bảo và Tăng bảo. Nam mô BUDDHISM. Để cho không khí trang nghiêm và vui vẻ thì hôm nay sư chú Pháp Thanh muốn chia sẻ bài Tam Bảo ca Patriarchs song in Vietnamese and English right now. Bây giờ sư chú Pháp Thanh sẽ hát bài tiếng Việt Tam Bảo ca bằng tiếng Việt và tiếng Mỹ. Now I would like to invite my brother Pháp Thanh singing Dharma song, Patriarchs song in Vietnamese and English. Our Sangha follow him. Come on, Thai. Okay. So if you ever heard the song Patriarchs, follows the same rhythm. So if you heard that song, this will be very easy. Now, I'm going to say each line 2 times, and then you follow and repeat 2 times. So the first time, we're going to sing in Vietnamese. I'm going to try my best. So, first line. Mình như đương bạc, mình như đương bạc. Mình yêu đương Phật, mình yêu đương Phật. Phật trong ta, Phật trong ta. Phật trong ta, Phật trong ta. Ta kính yêu đương Phật, ta kính yêu đương Phật, ta kính yêu đương Phật Đà, ta kính yêu đương Phật Đà. Mình như Pháp bảo, mình như Pháp bảo. Mình yêu Pháp bảo, mình yêu Pháp bảo. Lối chân lý, lối chân lý. Lời chân lý, lời chân lý. Ta không theo pháp môn lành, ta không theo pháp môn lành. Ta hướng theo pháp môn lành, ta hướng theo pháp môn lành. Ta cùng tu, ta cùng tu. Ta cùng tu, ta cùng tu. Mình như Tăng bảo, mình như Tăng bảo. Mình yêu Tăng bảo, mình yêu Tăng bảo. Nội xuất gia, nội xuất gia. Người xuất gia, người xuất gia. Tăng với tam luân thanh tịnh, tăng với tam luân thanh tịnh. Thân với tam luân thanh tịnh, thân với tam luân thanh tịnh. Nội tọa nội, nội tọa nội. Qua luôn quý vị các bạn ở đây. Chúc mình sẽ hết hát toàn bài. Bây giờ one by one first. Now we're going to sing the whole thing together. Okay, remember each line 2 times. It should be easier because we're going to do it together. Okay. Quý vị có thể thay cái lời hát như hết không? Now please clap your hands. Normally we have guitar, no music here. So today you're clapping. It's going to be the music. Yes. Okay. Let's go. Mình như Đơn Phật, mình yêu đơn Phật.
Mình yêu tâm vào, mình yêu tâm vào ngôi chuông nhà, ta bước không thân tình, ta bước không thân tình, luôn của nhau, luôn của nhau, luôn của nhau. Quý vị vui chưa? Vậy là quý quá. Lành thay. And now we sing one more time, this time in English. And this time, I promise my pronunciation is going to be perfect. So it goes, I love Buddha, I love Buddha. I love Buddha, I love Buddha. Yes, I do. Yes, I do. Yes, I do. Yes, I do. Buddha is my teacher. Buddha is my teacher. Buddha is my teacher. Buddha is my teacher. Teaching me to be free. Teaching me to be free. I love Dharma. I love Dharma. I love Dharma. I love Dharma. Yes, I do. Yes, I do. Yes, I do. Yes, I do. Dharma is my sister. Dharma is my sister. Dharma is my sister. Dharma is my sister. Teaching me to be free. Teaching me to be free. I love Sangha. I love Sangha. I love Sangha. I love Sangha. Yes, I do. Yes, I do. Yes, I do. Yes, I do. Sangha is my brother. Sangha is my brother. Sangha is my brother. Sangha is my brother. Teaching me to be free. Teaching me To be free. Teaching me to be free. Alright, so now we're going to do the whole thing in English together. And like before, you can please use your clapping as the instruments. Alright, so here we go. I love Buddha, I love Buddha. Yes, I do. Yes, I do. Buddha is my teacher. Buddha is my teacher. Teaching me to be free. Teaching me to be free. I love Dharma. I love Dharma. Yes, I do. Yes, I do. Dharma is my sister. Dharma is my sister. Teaching me to be free. Teaching me to be free. I love Sangha. I love Sangha. Yes, I do. Yes, I do. Sangha is my sister. Sangha is my brother. Teaching me to be free. Teaching me to be free. Teaching me to be free. Quý vị thấy sư chú nó Thành mới có học Phật pháp từ trở thành người xuất gia đó, bữa Phật đản tới này mà Phật pháp chín mùi, cho nên cái vấn đề mà mình đi chùa không phải là đi lâu hay đi mau, cái vấn đề đó là mình có tham cầu học Phật pháp, cho nên cái Phật pháp nó mới chín mùi trong thân tâm của mình. Chứ còn mình đi lâu mà mình đi về chùa phải đi lâu chưa 10 năm, lâu chưa 20 năm, pháp danh làm sao dạ quên, để con về con hỏi thầy cái đã, ngay cả pháp danh còn quên nữa. Do đó mình đi chùa cái quan trọng là mình tới mình nghe pháp, mình hiểu được Phật pháp á. Cái người Mỹ, người phương Tây nói chung và cái người Hoa Kỳ người ta tới Phật pháp á, người ta hiểu Phật pháp người ta mới theo đạo Phật, chứ không phải tới như mình cứ cúng bình bông này cúng cái lúc đó cứ xa giống như lên đồng vậy. Lúc đó coi Đức Phật như ông thần, coi Đức Phật như là ông thần hay là ông thánh
Còn người phương Tây ta đến với đạo Phật, người ta hiểu cái đã, lúc đó người ta mới theo đạo Phật. The Western people, when they have good time to go to the temple for the first time, understanding first. When understand the Buddha teaching first, other time they follow the Buddha strongly and stably. See, but Vietnamese people, when go to the temple, sometimes 10 years, sometimes 20 years, what's your name, Dharma name? Oh, sorry, I forgot. Oh, sorry, I go to a temple only volunteer to do this thing. Sometimes Dharma learning, sometimes I don't have time to learn. This struggle for learner. You see, that's why Westerners, when they have free time to come to a temple, first understand Buddha teaching first, and then support the Buddha teaching by Dharma learning, Dharma practice, Dharma understanding, Dharma achievement. Đó là cái first, the second gratitude. Now, how about the third gratitude? Now, I would like to invite my brother Thanh to say the third gratitude. Thank you, Thầy. Thank you, everybody. So, the third gratitude that we have in Buddhism is towards our teachers, not just our secular teachers, and also our Dharma teachers. You see, when we're young, we go to school, we learn foundational knowledge to live in society. How to read, how to write, how to do math, and we learn about history. These are very important things. But we have appreciation and gratitude for the people who give us that knowledge. You see, teachers in this country, they do it out of a good heart. When I first went to college, I went to college to be a teacher. Teachers don't get paid very well. They do it because they love their students, they love knowledge, and they love education. Same thing with Dharma teachers. People who share the Dharma, lay teachers and monastics, do it out of love for the knowledge and love for the people they get to share that knowledge with. So we show gratitude to our teachers. You see, what separates a good teacher from a not good teacher is their ability to instill a love of learning, a love of education. You see, you can just go and read out of a book and follow a curriculum. That doesn't help anybody. You have to inspire people with knowledge. You have to show them how knowledge and education make a true and lasting impact on their quality of life. I was fortunate enough to have many teachers along my path that instilled within me that love for knowledge. So, think back to anyone in your past who has given you that spark of inspiration to learn something new. You see, everything is impermanent, but when we stop learning, when we stop cultivating, we might as well be dying. As long as we continue to learn, continue to develop, we keep life in us. We keep going. And this is particularly important with Dharma knowledge. The more we learn, the more the wheel of the Dharma turns within us. We should be grateful to anybody who shares with us true knowledge, true wisdom. So, we do this for both secular teachers because it's the same heart. The heart is in the same place. It is out of love and dedication to education that our secular teachers try and help us, try to instill with us that knowledge. You see, when we learn to read, we learn to study. When we can read the sutras. So even though it's secular knowledge, we can transform that into Dharma knowledge. When we learn to write,
we learn to express ourselves and our ideas. We learn to work out the questions in our mind. You see, the Dharma, it is not dogma. It is not something written in stone. It is ever-changing and evolving. As we grow in society, as we grow as people, the Dharma grows with us. It is always applicable in our daily lives. Not just 2,600 years ago, but here and now in the 21st century, because it is a living thing. So, when we learn to read and write, we learn to express ourselves, we learn to continually inject life into ourselves through knowledge and through wisdom. When we learn history, not just the history of the Buddha, but the history of our countries, the history of our families, the history of our world, we see the importance of education over and over again. You see, the more a society educates itself, the better the living conditions become. You know, in the Buddha time, it was a very special time. Many people had the right seeds of cultivation, the right causes and conditions to reach enlightenment, because there was a foundation of education there. Now, that education was in the Brahmanical texts, but it was still there. It still gave people a foundation of which to stand to learn the Dharma. When we learn about the Buddha's history, we learn that he excelled in all his scholastic studies. He was #1 in math, #1 in archery, #1 in horseback riding, #1 in geometry, #1 in reading and writing. That's not because he was some super genius or amazing divine deva incarnated. No, it was because he had dedication and he saw the value in it. When he became enlightened, and on the way to his enlightenment, he had a good foundation of knowledge. You see, people would see the Buddha and they say, he has such an air of nobility about him. He has such good intellect, such good knowledge, because he took what his teachers taught him to heart. He had gratitude for the knowledge that people imparted on him. He had gratitude for the time that teachers spent to share with him. And that grew quite a bit. And that allowed him to eventually reach enlightenment. So in the same way, we show respect to our teachers, secular teachers, because they inspire us to learn, and Dharma teachers because they show us the true and right way. Now, we should also have gratitude towards students. These people are our future. Like when I mentioned, we have gratitude towards our children. In the same way, when we see the students in our local schools trying to get an education, we support them. We do whatever we can to make sure that their path of education is easier and easier, that there is plenty of opportunity to learn. This is why going to school, finishing school is so important. College, trade school, further education is so important. We become a stronger and stronger society when we support each other. Remember when I said this whole world is one large Sangha, and we become stronger when one of us excels. We all excel. So if you have anyone that is maybe children, grandchildren, nieces or nephews, children of friends, instill within them that love of knowledge. Support them, encourage them, let them know that what they are doing now, when they go to school, if they try their best, in the future, the future will be much brighter, much happier, much easier. They will be much more supportive members of society, much more supportive members of the Sangha. So we should have gratitude towards them by encouraging them, by pushing them to learn more and more. This is how we build a strong Sangha. This is how we build a strong foundation in this country. So yes, thank you. Yes. Kính thưa đại chúng, thì cái Teacher
thì thầy giáo ở đây có hai hạng thầy, một là secular teacher, hai là Dharma Teacher. Một là thầy cô giáo ở đời, hai là thầy cô giáo thầy giáo thọ, tức là quý thầy quý sư cô, gọi là Dharma Teacher. Thì sở dĩ mà một người thầy mà giỏi là cái người đó có soạn bài, có tu tập. Chứ còn người thầy mà đứng lớp, người thầy không soạn bài, người thầy lên lớp mà cứ tuần nào cũng nói giống nhau, thì lúc đó người nghe trở thành chán. Do đó người thầy mà giỏi đó là trước nhất là người thầy phải có tu, có học và có thực hành. Quý vị đồng ý cái đó không? Còn người thầy cho trà hóa tay. Bởi vì người thầy giỏi là người thầy đó ngoài cái vấn đề học ra nhưng mà phải thực hành. Bởi vì quý ông quý ngài dạy nè, Đức Phật dạy nè, người thầy mà giỏi đó là thay đổi thế giới. Người thầy mà giỏi đó là thay đổi gia đình. Bởi vì người thầy, người cô, quý thầy, quý sư cô, Dharma Teacher and secular teacher are good teacher are some can change the world. Thay đổi gia đình và thay đổi xã hội. Do đó người thầy đóng vai trò rất là quan trọng. Mình nhớ ơn người thầy ở đây trước nhất là người thầy thế học. Hồi nhỏ mình học lớn lên mình nhờ có kiến thức, ở bên ngoài là nhờ thầy cô giáo dạy. Mà quý vị nhớ là giáo dục, nhớ trong cái giáo dục của thầy cô đó là giáo dục học đường thứ hai, gọi là school education. Và trước khi mà mình thành tựu cái school education đó là family education, mình phải thành tựu thứ nhất. First we have strong family education and then we have a school education. Do đó cái nền tảng mà giáo dục gia đình nó vững chãi rồi đó, thì lúc đó là cái người con, bởi vì cái thành viên trong cái học đường đó là nhờ những đứa con được giáo dục trong gia đình rất là vững chãi. Người cha, người mẹ, bởi vì cái giáo dục, cái ơn thầy cô giáo nó liên tưởng với cái ơn gia đình. Mà khi mà đứa con mình thành tựu trong cuộc đời này là trong gia đình mỗi người cha, người mẹ trong một vai trò là người thầy, người cô, dạy hiểu và thương cho con của mình. Chứ quý vị hãy quý vị thân, giáo dục gia đình nhiều khi nó không có trường lớp, không có thi cử, không có quiz, không có test family education. Nhưng mà nó rất là quan trọng cho trong cái gia đình. Khi mà giáo dục người cha, người mẹ, đóng một người thầy, cô giáo đầu đời hướng dẫn cho con cái mình, dạy hiểu, dạy thương, dạy đạo đức cho con mình. Khi nó đến trường thì cái học đường gọi là school family school education đó là giáo dục thứ hai. Mà khi giáo dục thứ hai mà vững chãi rồi đó thì người con trở thành một cái thành viên trong cái học đường rất là ngon lành. Do đó cái ơn quan trọng bằng cái giáo dục trong học đường đó là ơn thầy cô giáo. Mà ở đây trong trường học này dạy về khoa học, dạy về giáo dục, dạy về uy tín, dạy về đủ thứ dạy hết. Mình ơn trong đầu đời của mình, đó là ơn secular teacher, trong đó là thầy cô giáo thế học. Bây giờ thầy cô giáo đạo học gọi là Dharma Teacher. Thầy cô giáo đạo học cho mình cái thân giới, thân định và thân huệ, gọi là the body of sila, the body of prajna, the body of samadhi, the body of wisdom or insight, the body of virtue, the body of meditation. Là bậc thầy xuất thế gian cho chúng ta cái thân giới, thân đạo đức này, thân thiền định này, thân trí tuệ. Có cái thân này chúng ta mới thành tựu và trưởng thành trong Phật pháp. Cha mẹ cho chúng ta cái thân vật lý. They are give us this physical body. Cha mẹ cho chúng ta cái thân vật lý. Thầy cô giáo xuất thế gian cho chúng ta cái thân Phật pháp, mà cụ thể là cái thân đạo học, cái thân đạo đức, cái thân thiền định trong trí tuệ, gọi là Dharma body. Quý vị thấy hay chưa? Do đó giữa cái thân mà physical body and Dharma body interrelated very closely, nó nối mật thiết với nhau. Nhờ cái thân Phật pháp và cái thân vật lý của cha mẹ cho chúng ta đây, cho nên chúng ta tận dụng cái thân còn khỏe, tận dụng con mắt còn khỏe, cái tai còn nghe rõ, cái
chân bước đi còn mạnh, lại Phật còn được, lái xe còn được, đi về chùa Tịnh Luật hôm nay chúng ta tu học với đại chúng. Chứ còn mà không có cái thân này, không tận dụng cái thân Phật Pháp mà nghe Pháp này, thì chúng ta dành cái thân này chúng ta rong chơi bên ngoài, thỉnh thoảng chúng ta đi cái gì lô đó, casino. Cho nên nó hư bột hư đường hết. Hồi xưa làm ăn chưa khám khá đó, thì quý vị thấy không? Thì mình nó thôi anh ơi, hay em ơi, thôi mình cố gắng làm cho cố gắng nha. Try to earn more money. But when become richer and richer, husband and wife, now my darling, my own, now please we have time to go to casino. Big trouble. Do đó we nurture this physical body and Dharma body to go to the Buddhist temple for Dharma learning, Dharma practice, Dharma understanding, Dharma achievement. At the time we have happiness here and now. Do đó sư chú Pháp Thanh nói rất là rõ không? Tận dụng cái thân này, pháp thân của quý thầy, quý sư cô, của Đức Phật nè, Đức Pháp và Đức Tăng cho mình đó, mình tận dụng cái thân này để mình tu học Phật Pháp. Mình khác hơn những người kia đi coi tới chùa coi Phật như là thần, tới chùa coi giáo Pháp đó, kinh điển đó hay gạt đi, không có học Phật Pháp, không nghe Phật Pháp rồi cuối cùng uống cho mình. Cho nên đó, mình là cái thân pháp thân, gọi là Dharma body là pháp thân, Dharma kaya là pháp thân. Cho nên mình về đây mình tận dụng, mình nghe Pháp, mình tu học với cái sự hướng dẫn của quý thầy, quý sư cô ở đây. Đặc biệt là hôm nay có thượng tọa Vương Miện đã hướng dẫn cho đại chúng. Bên cạnh của thầy Vương Miện có thầy Đức Tải và có sư chú Pháp Thanh và quý thầy, quý sư cô ở đây hướng dẫn cho chúng ta có cái pháp thân ở đây. Nhờ cái pháp thân này chúng ta mới hiểu được Phật Pháp nhiều hơn. Quý vị vui chưa? Không biết thời gian mình bao lâu hết, nhưng mà đề tài này còn nhiều, nếu mà còn nữa xin chia sẻ nữa nha. Thì khi nào mà hết đó, thầy Phương Niệm tới nhắc cho khán giả của đại chúng mình còn 15 phút hay là 20 phút và chúng ta biết. Bây giờ tiếp đọc cái the next gratitude. Right now I would like to invite my brother Pháp Thanh to say the next gratitude. Now please. Thank you, Dai. So, the next gratitude is to our masters and our patriarchs. This is very closely related to teachers. But what separates this is these are the people who are responsible to bring the Dharma to us from country to country, from age to age. You see, from the time of the Buddha, there was an unbroken line of patriarchs to us here now. I want to share with you the importance of this. No other spiritual system, no other kingdom has this unbroken chain. Because of the sacrifices of the work of our patriarchs and of our temple masters, our Dharma propagators, we can sit here now in this wonderful temple and learn the Dharma. I had the opportunity behind the wall here to see the wonderful painting of the Dharma patriarch that we have in this temple. It is people like that bring us this knowledge. You see, the Dharma started in India. From there, it moved to China, then to Korea, then to Sri Lanka, Japan, Thailand, all over the world. And now it is here in America. We can celebrate Buddhism here in America. That's no easy task. This is primarily still a Christian country. But I look out and I see a strong, vibrant Buddhist community, ever willing to support each other, living the truth and the work of our Dharma ancestors. You see, one day, people will look to us for inspiration and
They will seek the knowledge of the Buddha. And because we have this unbroken line, we can share that with them. We had the very honorable occasion to have our president on Vesak Day give honor to the Buddha, to share the importance of the Buddha's birth and enlightenment. The United Nations also shared joy in Vesak Day. This is wonderful. If it wasn't for our Dharma Patriarchs, we wouldn't have this. So we should be grateful to the representatives of our patriarchs here. Our wonderful Waidus, Grand Masters, our most elder masters in the Dharma, who have cultivated their whole life. There are masters who have been cultivating the Dharma longer than I've been alive. That says a lot. And like I mentioned, this is knowledge that's been passed down from master to student over and over again, hundreds of times, in the name of bringing true knowledge, true Dharma knowledge to us here and now. So now that we are here in America, we are the patriarchs of the Dharma here. We are who are responsible to share this knowledge. This is how we share in that promise. When we see our responsibility as the elders of this nation to bring about compassion, wisdom, and mindfulness. Thank you. Kính thưa toàn thể đại chúng, thì sư chú Pháp Thanh đã nói đó, thì bên cạnh cái ơn thầy cô giáo thế học và đạo học ra, mình còn ơn thầy tổ nữa. Quý vị thân, nhờ thầy tổ truyền thừa từ Đức Phật, từ thời Phật đó, cho tới truyền đạo từ Tây Trúc, Hoa Kỳ, từ Tây Trúc, Việt Nam, rồi các nước châu Âu, châu lục này, trong đó có các nước như Hoa Kỳ đây chúng ta. Cho nên ơn thầy cô giáo ra, mình còn ơn thầy tổ nữa. Nhờ những bậc thầy như vậy đó, truyền đạo từ thời Phật cho mãi tới ngày hôm nay. Do đó chúng ta nhờ những cái ơn quý thầy, quý sư cô, nhất là các bậc trưởng lão có công hoàng dương chánh pháp từ thời Phật cho tới ngày hôm nay. Cho nên đạo Phật nó tồn tại và có mặt hôm nay cho tới bây giờ. Do đó ngoài cái ơn thầy cô giáo ra, mình ơn thầy tổ của mình đó. Bởi vì là người học trò mà không ơn thầy tổ của mình đó, là người đó là mất cái gốc. Do đó chúng ta có cái ơn thầy tổ nữa, có công hoàng dương chánh pháp từ Việt Nam, Hoa Kỳ, các châu lục. Cho nên ngày hôm nay đạo Phật mình có khắp nơi trên đất nước Hoa Kỳ nói riêng và châu lục nói chung. Quý vị thân, nhưng mà thưa quý vị, trong cái ơn thầy tổ và cái trong ơn thầy cô giáo đó là có cái ơn học trò, student and disciple. Nhưng mà student and disciple tức là đệ tử hoặc là học trò của Đức Phật đó, là đệ tử của Đức Phật đó, là trong đó gọi là well-trained disciple or well-education student, tức là người học trò có tu học. Người học trò có tu học là cụ thể là chúng ta đây. Chúng ta đi về chùa mà chúng ta không có tu học, không phải là well-trained hay là well-educated student. Mình là người đệ tử của Đức Phật, cho nên mình nãy giờ nói đó, không giống thầy, không giống Phật thì cũng giống thầy giống tổ. Cho nên ngoài cái việc ơn thầy tổ ra, mình còn phải ơn đệ tử nữa. Ví dụ không có đệ tử thì ai là người tiếp nối đâu Phật. Ví dụ ngày mốt quý ô quý ngài lớn tuổi rồi, ai cũng phải đi quy Tây hết, ai cũng về Tây Phương hết. Tất cả chúng ta ai cũng là một con đường mòn, là ai trăm tuổi rồi cũng phải ra đi. Dầu là đứa trẻ mới sinh ra, vô thường đến một hơi thở vào không thở ra thì qua một đời khác rồi. Do đó ở đây đối với gia đình là chúng ta nhớ ơn con cái của chúng ta là những người tiếp nối, mà muốn cho những đứa con tiếp nối phải giáo dục con cái mình. Còn muốn cho người học trò đệ tử của Đức Phật mà tiếp nối, bản thân chúng ta là phải học Phật Pháp. Quý vị nắm được ý chưa? Cho nên chúng ta đi về chùa, khi mà chúng ta nói con là đệ tử Đức Phật mà chúng ta đi về chùa chỉ theo cái niềm tin thôi,
cúng cho này túi, cúng cho bình vong rồi cứ xá như lên đồng, rồi cuối cùng không có học Phật pháp, rồi mất đi cái ý nghĩa Phật pháp. Do đó khi mà nói tới đệ tử Đức Phật là người phải tu học, là người phải học Phật pháp, lắng nghe Phật pháp, người hành trì Phật pháp mới gọi là đệ tử thứ thiệt. Quý vị đồng ý không? Chứ còn kia when we are called student of the Buddha, but sometimes we say, oh, I am unwell educated student of the Buddha. Sometimes we become trouble, but sometimes we say, oh, we are called well educated student of disciple of the Buddha. Other time, the people who have a good time to go to the temple, learning the Dharma, practice the Dharma, and apply the Dharma of the Buddha in daily life. Other time we have happiness right here and right now. Quý vị thấy không? Vậy mà không cho này có tay. Do đó quý vị nhớ rằng ngoài cái ơn thầy tổ ra, ngoài ơn thầy cô giáo ra, phải ơn các vị đệ tử. Ơn quý vị đệ tử ở đây là những người tu học Phật pháp hơn này. Trong đó có người xuất gia và tại gia. Mà người phải có tu học nha. Nếu còn đi tới chùa mà cứ dòm coi mấy thầy mấy cô làm gì, dòm coi mấy thầy mấy cô coi có tụng kinh không, dòm người này người kia, cái lúc đó là học chín mùi. Mà người đệ tử Đức Phật là về chùa phải là hộ pháp, học Phật pháp. Ai làm gì kệ người đó, mình nói là ai nói gì thì mình cứ nghe sâu, hiểu thấu, thêm nhiều, buồn chi ba bốn bữa để tâm từ theo sợ, tan tình tính ta. This is Dharma song in Vietnamese, maybe the future brother Pháp Thanh lên và họ. Ít cũng là sư Trung Pháp Thanh sẽ hộ cái bài đó, thì lúc đó hướng dẫn cho đồng đàn mình ngon hơn. Thì cái đó là cái ơn về ơn thầy tổ, ơn thầy cô giáo, trong đó có ơn đệ tử đó. Không có đệ tử thì không có người giúp nói. Bây giờ để cho quý vị nghe trọn cái ơn nữa. Right now, we would like to invite my brother Pháp Thanh to say next gratitude. Please. Thank you. Namo. Now, the next gratitude is one that's very close to my heart, and that is donors and givers. See, as monastics, we just cultivate. We cultivate the Dharma. We learn the Dharma so that we can be more effective to share it with you. You see, everything that we have here in this temple, and any temple, is because of the support, the generosity of the Sangha, the food that we eat, the clothes that are on our backs. These robes are supplied through the generosity of givers and donors. We are completely at the mercy of the Sangha's generosity. But this is okay, because the Sangha is strong. You see, when you offer something of value, people see that value and they want to support it. What is more valuable than the Dharma, than the knowledge that frees one from suffering? And this is what inspires me, it is what inspires Thai, it is what inspires every monastic to continually, wholeheartedly, and tirelessly work to practice the Buddha Dharma, to learn the Buddha Dharma, and to share the Buddha Dharma. And I can tell you this, just from my short time cultivating, this Dharma does bring peace. It does bring joy and happiness. Through mindfulness, we can touch the beauty and happiness in life here and now. This is only possible. This building, this great, grand, beautiful building is only possible because of you all. Give yourself a round of applause. This is no small feat. Every temple, every statue, every Dharma book, every monastic, every Dharma teacher is yours. No one person
person owns the Dharma. No one person owns the statues, owns the temples. This is the Sangha body's possessions. This is the possession of the Buddha and the Buddha's children. That is all of us. So, we as monastics have the utmost gratitude to anybody who offers us a meal, words of encouragement, anything that helps us, our daily needs. You see, we take a vow to only use what is necessary. What is necessary to cultivate, to continue in our practice. And I can say that the monastics are very blessed. It is through the kind-hearted contributions and donations of everybody that we have this opportunity. So I am eternally grateful. Like I mentioned before, it is because of the Sangha, it is because of the support of the caring people of this Buddhist community that I can sit here and cultivate and share the Dharma. This has been my life's journey. This has been what I've wanted the most out of my life, to share the Dharma, to help others cultivate happiness, not just for myself, but for everybody here and now in this lifetime. I could not do this without any of you. Tai could not do this without any of you. So we have gratitude for each other, for the Sangha, for this community that we have built, for these wonderful teachers that we have, this wonderful master of the temple today that has been so gracious to invite us here to share the Dharma with you. I have such great gratitude for him as well, that we can be here and have this opportunity to be together. This is a donation of time, of effort, of practice. Remember when I said a strong Sangha looks with the eyes of compassion and sees the need within everybody and responds. So when we have a heart of generosity, when we see that our possessions are mere tools to be used to enrich the lives of everybody, to end suffering. See, a bodhisattva sees everything as an opportunity to lessen suffering and bring about happiness. Kính thưa đại chúng, thì cái ơn đây là cái ơn đàn na tín thí. Hồi nãy sư chúng có nói đó, nhờ đàn na tín thí hộ trì tam bảo, donor and giver, donation from heart, tức là nhờ đàn na tín thí cúng dường hộ trì tam bảo. Chúng ta thứ nhất là quý thầy quý sư cô có cái áo để mặc, có thức ăn để ăn, có nước uống để uống. Quý vị thấy đơn giản không? Cho nên mình luôn luôn lúc nào cũng tri ân đàn na tín thí. Nhờ quý Phật tử tại gia đi làm có đồng ra đồng vô cúng dường hộ trì tam bảo, cho nên chùa càng ngày càng lớn, đồ sộ và trang nghiêm. Mà trang nghiêm cái ngôi chùa nữa là cái người và duy trì và tiếp nối cái ngôi chùa là phải có phương pháp tu học thì cái ngôi chùa càng ngày càng phát triển. Ngôi chùa lớn thì đã mừng rồi, ngôi chùa thịnh hành đã mừng rồi, nhưng mà cái phương pháp tu học cho người tại gia cho nó ngon lành thì lúc đó mình mới đền ơn tam bảo cho nó ngon lành. Quý vị đồng ý không? Do đó đối với người tu á, quý vị thấy sư chú Pháp Thanh đó, hãy luôn luôn lúc nào cũng tri ân và nhớ ơn đàn na tín thí. Nhờ cái thức ăn đàn na tín thí cúng dường, nhờ bữa ăn đàn na tín cúng dường. Người tu đâu biết đi làm, mà người tu chỉ nghiên cứu và đem cái lời dạy giảng dạy Phật pháp cho người Phật tử. Cho nên người Phật tử đi làm có đồng ra đồng vô, có tín tâm hộ trì tam bảo. Khi mà đạo tràng hình thành, khi mà ngôi chùa hình thành ngon lành nữa, cái người duy trì và tiếp nối nữa, làm thế nào để đạo tràng mình có phương pháp tu học càng ngày càng thịnh, càng ngày càng phát triển, thì lúc đó mới đền ơn đàn na tín thí. Thầy Chu Niệm có nói với thầy đó là khoảng chừng 10 phút nữa là hết giờ, cho nên còn một cái ơn nữa là sư chú Pháp Thanh chia sẻ luôn cho nó trọn vẹn sớm nay nha. Right now, how about the national gratitude and the country gratitude? I would like to invite my brothers Pháp Thanh to say environment gratitude also right now, please. Con cảm ơn Thầy.
Lastly, we have gratitude for the country we come from, the country we are in now, its leaders, and its environment. You see, we have a wonderful opportunity to practice the Buddha Dharma freely and wholeheartedly, without objection, without resistance. One of the founding traits of this country is religious freedom. To have the freedom to believe what you want to believe, practice what you want to practice, the pursuit of happiness here and now. This is a wonderful gift that we have. Wherever we come from, and wherever we go, we should be grateful of the land in which we walk, that we have the freedom and the space to live a life of Dharma cultivation. There are a lot of places in this world where the Dharma cannot thrive, where there is great opposition. There are places in this world where the Dharma is trying to be silenced, where any religious freedom is trying to be stamped out. This isn't good. But rest assured, all things are impermanent. And as long as we persist in our Dharma cultivation, and as long as we work towards bringing freedom and unity to our own nation and every other nation, the forces that try to keep the Dharma out will not prevail. Because we live in a country now that is very powerful, has a lot of freedom, a lot of opportunity. And we should be thankful to our leaders. You see, almost none of us in our lifetime will have to make decisions that affect thousands or millions of people. Our leaders on a daily basis have to make decisions that affect a lot of people. That's a lot of responsibility. I'm not sure if I would want that responsibility. You see, so we should have respect and gratitude towards them, whether or not we agree with them. You see, one of the traits of Americans is we're very, critical of our political leaders. That's okay. This country was built on debate, on working through our problems with intelligence and rationality. But that doesn't mean you can't have gratitude and respect for the people that have to make tough decisions. So the way that we show gratitude is we support people who support us, who support our values and morals, who support a future that allows education, religious freedom, and equanimity for all. We should not support those who want to create war, who want to create restriction, and who want to harm us. This is how we build a better future. We show gratitude by building a better future for our children. When we vote, it doesn't matter who we vote for, as long as it's someone who we believe will allow the Dharma, will allow love, compassion, and equanimity to strive in the world. This is how we show gratitude. To our local leaders, the people who have to make decisions in our immediate environment, we support them, we honor them, and we have gratitude. Like I said, regardless if we agree with them completely on every issue, these are people who have taken it upon themselves to make very tough decisions. We are Dharma cultivators. We have the ability to look with the eyes of wisdom. The Buddha teaches us prajna paramita, perfect wisdom. We have this gift from the Buddha. So we can look with a heart of compassion. We can look with great mindfulness and wisdom. And we can make decisions. We can impact people's lives. We can be charitable. We can volunteer. We can give words of encouragement. We can support financially. This is how we show gratitude for our nation and for our leaders. Now, I want to end with gratitude for our environment. If you will, we're going to have a very short exercise. I know we've all been sitting for a very long time. If you will, very slowly,
legs aren't too numb, and if it's not too hard, please stand. This environment that we have is precious. This planet that we have is precious. We are not separate from our environment. The water that we drink, we turn the faucet on, it doesn't just magically appear. It comes from underground rivers and lakes. It comes from above ground rivers and lakes, from the mountains, from the sky, from the clouds. When we drink our tea in mindfulness, and we know that tea was once a cloud. When we see the cloud, we see that is our future glass of tea. When we walk on this earth, we walk on our ancestors. You see, the soil of our planet is made from the countless living things and living beings that have gone before us. From our millions of years of ancestry, when we take every step, we connect with our past, and we connect with our future. When we eat our food, that food was once a living thing, a living being that has gone before to produce that thing. You see, the Buddha teaches us that no one thing is an individual in itself, that all things are connected. We are like clay pots. There's a lot that goes into making a clay pot. From the soil and clay, to the water to make it moldable, to the potter. Even the meal the potter had that day, his parents, the good sleep he got, his education, his skill, all these things come together to make the clay pot. If you take away one thing, if you take away the water, you don't have the pot. If you take away the soil, you don't have the pot. If you take away the clay potter's mother, you don't have the clay potter, you don't have the pot. Everything that we are is a result of everything else. We are not separate from our environment. We are very much a part of this environment as it is of us. So we should have gratitude to this planet for what it does for us. Do not pollute this planet. Do not poison this planet. Do not pollute or poison yourself. We are all connected. We walk in gratitude. I'm going to teach you a very short exercise. This is a mindfulness walking exercise. This only takes 1 minute. Our breath connects us to the here and the now. When we breathe with the lungs of gratitude. The air is the same air that everyone breathes, that every plant transforms. So we take one step, we breathe in. Only take one step. Gratitude. We take another step, we breathe down. With gratitude. If you can do this over and over, with every breath, acknowledging the air that makes us alive. With every step, we feel the earth underneath us. Mother Earth gives us our life. This will connect you very deeply with gratitude. Là cái ơn trong cái buổi giảng này thật ra nhiều lắm, nhưng mà thầy nói tóm tắt cho quý vị nghe. Thì cái ơn này đó là ơn quốc gia, những quốc gia nơi mình sinh ra, lớn lên và làm việc. Những ai mình sinh ra Việt Nam, mình là người Việt Nam cũng nhớ ơn người Việt Nam, và ơn đất nước Hoa Kỳ mình đang sinh sống. Bởi vì đất nước Hoa Kỳ là một cái đất nước tự do, mình có nhiều tự do, do đó mình đất nước này welcome tất cả các tôn giáo, trong đó có đạo Phật của mình. Do đó quý vị mà sinh ở nơi đây, ở nơi Việt Nam mà có duyên lành làm đạo ở xứ này, thì quý vị trân quý ơn ở Hoa Kỳ này. Mà muốn trân quý cái ơn ở Hoa Kỳ này á, thì chùa Lê Khoa này đó, mỗi chúng ta về chùa thì chúng ta chỉ thực hành 5 điều đạo đức thôi, là chúng ta có cái ơn trả ơn sâu sắc đối với đất nước Hoa Kỳ. Không làm các điều ác, hãy làm các việc lành, giữ thân tâm thanh tịnh là lời chư Phật dạy. Đó là trả ơn đất nước Hoa Kỳ.
nghìn xưa cho tới ngày nay. Nếu mình ở Việt Nam thì tri ân từ vua hùng, từ thời xưa cho tới ngày nay. Nhờ đất nước an bình cho nên mình có cái đời sống tâm linh an bình. Và ở đây môi trường Hoa Kỳ mình có cái đất nước an bình, vaccine cái thuốc không có tốn tiền. Quý vị rất là hạnh phúc. Vaccine when you get vaccine have anything free, không có tốn tiền. Cho nên ở đây mình rất là hạnh phúc. Cho nên nó là Tây phương cực lạc ngay bây giờ. Và ở đây đừng có mong cầu về bên kia. Ở đây quý vị không tu tập, không nghe lời thầy phương niệm hướng dẫn, mong cầu về Tây phương làm gì? Quý vị đồng ý không? Rõ ràng ở đây rồi. Khi mà quý vị hiểu được như vậy đó, mình ơn đất nước Hoa Kỳ bằng cách là mỗi chúng ta có khóa tu, về chùa, chúng ta tu tập. Và bên cạnh đó, quý vị thấy sự chúng nói không? Mình ơn cái môi trường đó. Nước từ đâu mà tới, từ lòng đất sâu, từ nguồn suối cao. Có cái dòng nước đây là mình phải giữ cái môi trường cho trong sạch. Mỗi bước chân đi là mỗi bước chân là mỗi hơi thở. Mỗi hơi thở là mỗi sự sống. Mỗi sự sống là mỗi thực tập. Và ra còn trân quý sự sống cũng đang có mặt ngay bây giờ và ở đây trong cuộc sống hiện tại. Quý vị thấy chưa? Do đó chúng ta tất cả những cái môi trường thiên nhiên, những đất nước, những cái anh hùng dân tộc đối với Hoa Kỳ, từ ông tổng thống thứ nhất là George Washington, từ ông tổng thống thứ 46 là Biden. Tất cả bây giờ nhiều người, bây giờ mình nói chỉ tổng thống là 46 đời tổng thống thôi. Mình ở Hoa Kỳ, mình phải trả ơn đất nước Hoa Kỳ bằng cách là làm điều lành, nói điều lành và nghĩ điều lành. Thật ra cái đề tài này á, nói rất là dài, nhưng mà ở đây á, chị nói thái quá. Do đó hôm nay á, sự có mặt của sư chú Pháp Thanh này để nói rằng á, lời dạy của Đức Phật bằng Phật Pháp, bằng Dharma English không những cho người lớn tuổi mà cho this young here who was born here a little bit in Vietnamese, all the time come here, brother Pháp Thanh here, we are here sharing Dharma English, the Buddha teaching not Vietnamese but also in English. All the time you children understand the Buddha teaching more and more. Đó, nhờ như vậy á, thì hôm nay quý vị có một cái phước lành là nhờ quý thầy, quý cô, tất cả mà học cái đề tài hôm nay là cái ơn, là có sự mối quan hệ mật thiết với nhau, gắn kết với nhau, ơn tất cả đàn nàng tinh thế nhiều cái ơn mà chúng ta hiểu cái ơn hôm nay là chúng ta có mặt hôm nay nỗ lực tinh tấn. Quý vị đồng phát nguyện bằng cái nghĩ trước: I vow to practice the Buddha teaching daily. Lovely, lớn lên nha. I vow to practice the Buddha teaching daily. I vow to practice the Buddha teaching daily. I vow to practice the Buddha teaching daily and diligently. Tinh tấn hơn nữa. Và nói tiếng Việt: chúng con cố gắng thực hành. Chúng con cố gắng thực hành. Nói cho lớn chứ, tiếng Việt mà. 1, 2, 3. Chúng con cố gắng thực hành. Lần thứ 2. Chúng con cố gắng thực hành. Lần thứ 3. Chúng con cố gắng thực hành. Và buổi pháp thoại hôm nay còn chỉ 2 phút nữa là hết. Trong quá trình chia sẻ pháp thoại, quý vị có thắc mắc gì, quý vị xin hỏi, rồi sau đây có thầy Phương Niệm ở ngay đây bây giờ thầy sẽ trả lời, và quý thầy ở đây nữa. Quý vị có thắc mắc gì không? Em xin quý vị cho ý kiến, mời quý vị. Dạ. Quý vị có giơ tay không? Hay thầy Pháp Phương Niệm thì giơ tay ra. Đại chúng cho tràng pháo tay. Dạ, con xin được tri ân thượng tọa Thank you sư chú Pháp Thanh. Quý vị thấy sư chú Pháp Thanh có giỏi không? Giỏi. Đây là pháp khí, trong chùa gọi là pháp khí của Phật Pháp đó, thấy không? Sư chú cũng mới xuất gia thôi, nhưng mà nói thì
mình là chỉ là cái cầu nối thôi. Sư chú với thực thụ là người đem đạo học đến mình, đúng không? Cho nên mình phải nuôi dưỡng, chăm sóc, nuôi dưỡng những cái người giống như là sư chú Pháp Thanh để chúng ta có một đạo Phật tương lai tươi sáng tại nước Mỹ, thấy không? Và vì vậy cho nên chiều hôm nay vào lúc 1:45 chúng ta sẽ có tiếp tục gặp gỡ thượng tọa giảng sư và sư chú Pháp Thanh với những câu hỏi quý vị chuẩn bị. Chiều nay sẽ là câu hỏi, thấy không? Cho nên đây là câu hỏi và chúng ta sẽ hỏi Pháp Đàn chiều hôm nay. Master Phương Niệm mentioned about Brother Pháp Thanh, young in the Dharma, both young in the Dharma age, as well as young and older in the Dharma age, both become a novice monk only on the Buddha birthday. Both very strong Dharma in Sarita meditation and Sarita Dharma. That's why Brother Phương Niệm supports Brother Pháp Thanh. We are supportive. And Master say around 1:45. Other time we have a Dharma discussion. Now please spend your proper time to come here and have a Dharma discussion. Now you prepare some questions, and then afternoon we have a Dharma discussion and we ask and answer. Before we start the marriage, we would like to invite the Sangha to put your hand together in Vietnamese, nguyện đem công đức này, and then English, and then we come here together and take picture together. Sau đó chúng ta chụp hình vô niệm chung. Nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sinh đều trọn thành vâng đạo. May the merit of cultivation today be directed towards all living things and living beings. We and human beings can realize the Buddha's way together. Sadhu. Sadhu. Lan Thai. Lan Thai. Well done. Well done. And excellence. And excellent. Đại chúng nhân đạo tay. Bây giờ xin đại chúng có thể lên đây cho mô hình kỷ niệm với thầy Phương Niệm với sư chú Pháp Thanh nha. Mời now please come here together and take picture together. Now please come here quickly. Quý vị có thể lên đây chụp mô hình kỷ niệm. Mời đại chúng lên đây để đó hết rồi lên đây chụp mô hình kỷ niệm. Chúng ta có những hình ảnh rất là quan trọng. Chụp một tấm hình xong rồi mình đi nghỉ ra. Mời đại chúng. Vào lấy thức ăn. Quý vị có thể lên đứng đây chụp mô hình. Dạ, mời đại chúng nhanh chân. Dạ, quý vị lên đây chụp mô hình. Thank you so much for your listening. Nam mô Buddhaya, Nam mô Dhammaya, Nam mô Sanghaya.